so that we can enlarge our responsibilities that God gives us. Như vậy, bạn chị em làm việc trong một vụ nào đó nên mời thêm một người cùng cộng tác với mình để cho người đó từ từ học hỏi, rồi sau này người đó có thể thay thế mình làm công việc đó. So if you are serving in some capacity, in some position, you should really consider having somebody come alongside you and learn what it is that you are doing in your service, so that that person can eventually replace you. Cách hay hết là đừng có đợi đến mình đi nghỉ hè rồi người đó mới thay thế, nhưng mà phải routine, phải có cái sự rotation luân phiên. You know, don't wait until like you go on a break or summer break or something and just hand people your responsibilities, but have somebody walk beside you and do the work beside you consistently, so that they know what it is that they should be doing. Rất là mâu thuẫn cho một tín nhân cầu nguyện xin Chúa mở mang bờ cõi mà không muốn mở mang trách nhiệm gì cả. You know, there's a kind of a conflict, right, when we say that we want to pray that God expands our territory, yet at the same time we don't want to have added responsibilities. Cô-rinh-tô nhất chương 15 câu 58 nhắc nhở như vậy: vậy thưa anh em quý mến của tôi, hãy vững vàng chớ xuống động, hãy làm công việc Chúa cách dư dật luôn, vì biết rằng công khó của anh em trong Chúa chẳng phải là vô ích đâu. 1 Corinthians 15:58 reads, "Therefore, dear brothers and sisters, stand firm, let nothing move you. Always give yourself fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain." Chúng ta để cái chữ tôi gạch hàng: hãy làm công việc Chúa cách dư dật luôn. I want you to pay attention to the line here. Give yourself fully to the work of the Lord. Đó là một câu Kinh Thánh nhắc nhở về tinh thần trách nhiệm. That is a verse that reminds us of responsibilities. Chúng ta có xem phim Spider-Man. I don't know if you've ever watched the movie Spider-Man. Bây giờ nó có hình như là số 3 rồi. I think there's at least 3 of them now. Có một câu ở trong cuốn phim Spider-Man số 1, một câu mà người uncle của Spider-Man nói cho Spider-Man để có một tinh thần trách nhiệm bảo vệ cái khu vực hàng xóm của mình. Đó là cái câu: great honor, great responsibility, great power, great responsibility. There's a scene where Spider-Man's uncle is dying, and he talks to Spider-Man, and he tells him, with great honor comes great responsibility, great power, great responsibility. Như vậy, câu này tiếng Việt có nghĩa rằng càng được tôn trọng, càng có nhiều trách nhiệm, càng có nhiều quyền lực, càng có nhiều trách nhiệm. Càng trưởng thành trong Chúa, chúng ta càng nhận lãnh trách nhiệm nhiều hơn, lớn hơn và rộng hơn. So with great honors and great power comes great responsibility. Also, as we mature in God and in Christ, that should also create for us more responsibilities that we serve Him. Cảm ơn Chúa, chúng ta có một gương hầu việc Chúa rất tốt. Ở đây là một sư Nguyễn Văn Huệ, trong tuổi hưu hà gần 70 nhưng vẫn tiếp tục có những khải tượng mới và tiếp tục làm việc. We are so thankful that we have Pastor Wei here, who's set such a great example for us, even in his elder years, that he's continually working for God. Đó là lý do mà tôi muốn mời sư Huệ làm chứng hôm nay, để cho chúng ta thấy rằng có nhiều cơ hội, nhiều cái mục vụ chúng ta có thể dự phần vào việc Chúa. And that's why I wanted him to share his experience, because I want everybody to know that there's always new things that we can be doing, and there's always new opportunities where we can be serving God. Chúa muốn chúng ta là một người sống với trách nhiệm. God wants us to be people who live with responsibility. Trách nhiệm trong việc làm của mình. Responsible in our work. Trách nhiệm trong lời nói của mình. Responsible in our speech. Trách nhiệm để rồi có một lời khai trình cho Chúa của mình khi gặp Chúa. Be accountable. Rồi chúng ta được nhắc nhở rằng mọi con dân của Chúa đều phải ứng hầu trước tòa án của Đấng Christ. We should be reminded that all of us will eventually appear before the judgment seat of Christ. Của bà chị em có chuẩn bị cái bài tường trình báo cáo để ứng hầu trước tòa án của Chúa chưa? Have you prepared your report for Christ when you're standing in front of the judgment seat? Một thống kê trong tuần này họ cho biết rằng theo cái sức khỏe của người Mỹ đó, thì trong những cái năm tới đó, người Mỹ sống có thể thọ đến 78 tuổi. I think the latest report is that the average American will live until
78? 78. 78. Có nhiều người họ sống đến 80, 100 cũng có, nhưng mà trung bình là 78. So some people, of course, live a lot older than that, 80 or 100, but on average it's 78. Nhưng mà tuổi mà mọi người có thể hưởng cái tiền mà pension của Social Security đó là 67 tuổi. But the age that you can receive your Social Security pension is 67. Như vậy bạn chị em có thể enjoy được 11 năm. So you have 11 years to enjoy that money. Có người nói rằng thôi tôi đợi đến về hưu rồi tôi hầu việc Chúa. Some people say, I'll wait until I retire, then I have a lot of time to serve the Lord. Nhưng mà đâu biết được, trong 11 năm đó, nếu Chúa cho sống đến 78 tuổi đó, mình có còn sức khỏe để hầu việc Chúa được không? But you don't know, because you retire when you're 67, will you have the strength and energy to serve the Lord even in that 11 years? Tôi khích lệ tất cả chúng ta, cho dù là một học trò, một sinh viên, một người đang làm việc trong tuổi mình lao động, vẫn tìm cách để mà góp phần hầu việc Chúa. I encourage everybody, whether you're a student just starting out, or whether you're a young person just starting out in your career, or an older person, to serve the Lord. Điểm thứ ba, điểm sau cùng chúng ta học trong ý nghĩa thuộc linh là mở rộng vương quốc Chúa. The third idea of expanding the kingdom, your territory, is expanding God's kingdom. Mở rộng vương quốc Chúa luôn luôn là điều Chúa đẹp lòng. Expanding God's kingdom is something that will always make God happy. Và theo nghĩa thuộc linh ở đây, chúng ta có thể làm nhiều cách để làm Chúa vui lòng, nhưng mà Kinh Thánh cho biết rằng khi chúng ta dắt đưa thêm nhiều linh hồn trở lại cùng Chúa, trang bị người mới tin Chúa được trưởng thành ở trong Chúa, đó là điều Chúa vui nhất. There are a lot of ways to make God happy, but the way that we know that always makes God happy is to bring people to faith. Chúng ta hãy nhìn cái hình ảnh người gieo giống. You look at this person sowing seeds. Mỗi chúng ta ngồi đây, hội viên hội thánh, Baptist Đức Tin đều có cánh đồng để làm người gieo giống. Each of us here, every member of faith is a person who is like a sower. Hội thánh chúng ta, ngôi nhà thờ được tọa lạc ở tại thành phố Dallas. Our church here is, obviously in the city of Dallas. Nhưng mà tín hữu thì ở rải rác ở nhiều những cái thị trấn, thành phố nhỏ nhỏ. But we as members, we live all over the place in Dallas as well as in the small suburbs. Như vậy, tôi cũng có cánh đồng là tại Dallas, nhưng mà tôi cũng có cánh đồng là người hàng xóm tôi ở tại cái thành phố nhỏ tên là Saxon. Of course, as a pastor here in Dallas, I have responsibility for communities in Dallas. But as a resident of a small town called Saxe, where I live, I have responsibilities to do ministry there. Quý bạn chị em cũng vậy, nơi mình sống đó là cánh đồng, nơi mình làm việc đó là cánh đồng, trường mình học đó là cánh đồng. So you also have that responsibility in expanding God's kingdom. Wherever you live, wherever you work, wherever you go to school, that is your area where you can expand God's kingdom. Ngày nay có nhiều người hiểu mới hơn cái tư tưởng, cái chữ messenger. Today we use a new word instead of evangelist. We use the word messenger. Và chúng ta thấy là trên Facebook cũng có messenger. And on Facebook we have a feature called Messenger. Rồi chúng ta dùng nếu ai dùng Twitter hay là dùng cái Hotmail đó nó cũng có messenger. And on all kinds of social networking like Twitter and stuff, there's a messenger kind of feature. Có người nói như vậy thì tôi có những tài liệu gì mà về phúc âm của Chúa tôi dùng messenger tôi gửi cho bạn, tôi đọc được không mục sư? And people ask me, is there anything that I can post on these messengers messaging features to send to my friends? Cũng được, nhưng mà Chúa muốn mỗi con dân Chúa là một đời sống của một người sứ giả đức trần. Of course, you can always post things and message people, but God really wants you to be that personal messenger for that person, talking to them about Chúa muốn Christ. chúng ta tiếp cận với người xung quanh chúng ta để chúng ta cho người đó biết được tình yêu của Ngài. God wants us to personally interact with people so that they can see our faith and our love for Christ. Người Nga có một câu châm ngôn như vậy: khi bạn đến gần một người, bạn nhận xét về bộ quần áo của người đó.
khi bạn rời xa người đó, họ nhận xét về trái tim của người đó. The Russian people have a proverb that says when you are near somebody, you pay attention to their clothes and their exterior, what they're wearing. But when you're far away from them, you pay attention to their heart. Và điều mà Chúa muốn là có ai tiếp cận gần chúng ta, họ thấy được tình yêu của Chúa trong mỗi chúng ta. And I bring that up because I want people to kind of, I want you to think about when people come near you, do they see your love for Christ? Galati đoạn 5 câu 22 nhắc nhở chúng ta hãy trở lại để kinh nghiệm trái thánh linh của Chúa. Galatians 5:22 reminds us to come back to understanding God. Và trong cái mối liên hệ giữa mình với Chúa, chúng ta cần yêu thương, vui mừng, bình an. So between us and God, we need love, joy, and peace. Giữa người với người, chúng ta cần nhịn nhục, nhân từ, hiền lành. Between us and one another, between people, we need forbearance, kindness. Và đối với chính mình đó là cần trung tín, mềm mại, tiết độ. And for ourselves, we need faithfulness, gentleness, and self-control. Và đây là những điều nó thuộc về trái thánh linh, có 9 vị đức tất cả. And these are the fruits of the Spirit. These nine Như things. vậy, mở rộng quốc của Chúa, chúng ta cần có trái thánh linh của Chúa giúp cho. So in order to expand God's kingdom, we need the fruits of the Spirit. Ở trong Kinh Thánh có nói đến hội thánh đầu tiên, hội thánh Jerusalem. In the Bible, it records the very first church in Jerusalem. Công vụ đoạn 2 câu 47 cho biết rằng việc Chúa làm cho hội thánh đầu tiên này là mỗi ngày Chúa lấy những kẻ được Chúa thêm vào hội thánh. And we can see that God's work in this church is that every day more and more people are added to those being saved. Và đây là công việc của Chúa làm. And this is the work that God did. Nhưng mà hội thánh đầu tiên này được kể rằng họ có công việc của họ làm. But this church, they also had the work that the members had to Và do. công việc của họ là gì? Họ thờ phượng, họ nhóm họp cầu nguyện, họ thông công, có tiệc thông công, kết thành thân, họ huấn luyện lời linh, họ học và giữ lời Chúa, họ phục vụ, chia sẻ, giúp đỡ nhau. So what is this work? When they worshiped, they gathered and prayed. They had fellowship meals that uplifted one another. They had discipleship, learning and keeping God's word, and they served one another, sharing and helping each other. Và đây là điều tôi cầu nguyện để Chúa dùng ở đó, chúng ta hãy nỗ lực chú tâm việc mình cần làm trong năm mới này, để rồi việc Chúa làm